Điều bà làm, lời bà nói, những gì bà dạy dỗ chúng ta là bà muốn chúng ta trở nên con tốt, cháu tốt. Vậy thì những lúc chúng ta bị không vâng lời, không tin tưởng, không tín nhiệm, đã không vâng lời, mà chúng ta có thái độ như là tức bực, nóng nảy, giận hờn, trách móc bà, bây giờ chúng ta cũng hãy xin lỗi bà và chúng ta xin lỗi Chúa, bởi vì chúng ta đã thiếu sự tin tưởng, tín nhiệm
và bà của chúng ta và mẹ của chúng ta, người đã mang nặng đẻ đau mỗi người chúng ta. Vậy ước gì những gì chúng ta sắp cử hành nơi đây thể hiện lòng tin vào Chúa Giêsu, vì bà đã theo Chúa đến cùng cho tới hơi thở cuối cùng. Chúng ta cầu cho linh hồn Anna có được hưởng danh thánh Chúa vì những công phúc, vì những hy sinh bà đã thực hiện trong đời sống Kitô hữu trong suốt bao nhiêu năm qua. Thiên Chúa chúng ta đã mong đợi Ngài để Ngài giải thoát chúng ta. Ngài là Chúa đấng chúng ta trong đời. Chúng ta hãy hân hoan và chúc tụng mừng, hân hoan và vui mừng trong ơn cứu độ của Người. Đó là lời Chúa. Ta ơn Chúa. Chúng ta vừa nghe bài sách thánh của tiên tri Isaiah. Ông cha có thể sơ mó là cái gì tương đối tạm thời, còn cái không thấy là cái vĩnh cửu. Giờ đây bà không còn ở với chúng ta trong thân xác nữa, nhưng máu thịt, nhưng khí huyết của bà đang ở trong mỗi người con, người cháu của chúng ta. Đó là sự hiện diện vô hình nhưng vĩnh cửu, vì sự sống của bà không còn, nhưng sự sống của con cháu vẫn còn. Vậy ước gì hơi những người con, hơi những người cháu, nhìn cái chết của bà mà nghĩ tới cái chết của mình, để chúng ta sống cho tốt, sống cho xứng đáng. Chúng ta tin vào sự sống lại. Ai tin vào Chúa Giêsu Kitô con của chúng ta thì cũng sẽ được sống lại nếu Ngài ấy lắng nghe và sống lời của Ngài dạy. Anh chị em thương yêu nhau, con cái vì lòng biết ơn, vì sự hiếu thảo, chúng ta vâng lời cha mẹ, và đó là sự hợp lý của mọi tri thức, mọi hiểu biết. Còn chúng ta là con của Chúa mà chúng ta không giữ lời của Chúa thì đâu phải là con. Chúng ta là con gái của cha mẹ, chúng ta không vâng lời cha mẹ, chúng ta đâu phải là con. Vì cha mẹ sinh ra là có quyền trên người con để dạy dỗ hướng dẫn người con theo điều cha mẹ muốn, theo điều Chúa dạy. Về mình cho mẹ trước bàn thờ Chúa. Amen. Khi còn sống trong cuộc đời trong qua, người chị em chúng con đã được Chúa lên hết lòng yêu thương. Giờ đây xin Chúa truyền cho người chị em chúng con mà Chúa đã cho thoát khỏi mọi sự dư, được vào nơi an nghỉ muôn đời. Vậy chúng con cầu xin lòng nhân từ Chúa cho tôi tới Chúa sau khi thoát khỏi mọi sự dư, được vào thiên đàng, nơi không còn phải khóc lóc, than vang và đau khổ nữa, nhưng được hưởng bình an và hoan lạc cùng với con Chúa và Chúa Thánh Thần đến muôn thuở muôn đời. Amen. Chúng ta đang thương tiếc người thân của chúng ta vừa được Chúa gọi về, vì thế chúng ta muốn chít lên đầu chiếc khăn tang này để tỏ lòng thương mến, nhớ tiếc và biết ơn. Tuy nhiên, như tiên tri Isaiah đã báo trước cho chúng ta biết rằng, ngày kia Chúa sẽ cất chiếc khăn bao trùm trên muôn dân, bức màn phủ trên mọi nước, sẽ tiêu diệt sự chết đến muôn đời và cho người thân của chúng ta đây hân hoan vui mừng trong ơn cứu độ của Ngài. Vậy chúng ta hãy xin Chúa chúc lành cho những khăn tang này để nhắc nhở chúng ta cầu nguyện cho người thân của chúng ta chóng đạt tới hạnh phúc muôn đời. Chúng ta cùng dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa là Cha nhân ai, Chúa luôn sẵn sàng uy an nâng đỡ những ai đang sầu thương không lông. Xin chung lành cho những chiếc khăn tang này để biến chung từ dấu chỉ của sự biệt ly tang tông, thành niềm hy vọng được cứu độ và giải thoát dành cho những ai tôn thờ Chúa. Xin Chúa ban ơn nâng đỡ uy an những ai đang thương không người thân của họ vừa qua đời, để họ biết can đảm và tin tưởng phó dâng người thân của họ cho sự quan phòng đầy thương, đầy tình thương của Chúa. Xin cho họ biết phương khai ý Chúa và sống trong bình an. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Sự sống này chỉ thay đổi mà không ngẫm đi. Lúc con người nằm yên giấc ngủ, mặt nhắm thay đổi là thấy tương lai. Chọn kiếp người này không còn nước mắt nụ cười, nhưng ngờ tin rằng ngày mai trong Chúa chẳng có nỗi
buồn đẹp mãi niềm vui, không mất nhưng chỉ đổi thay. Cuộc sống này kia hoa nở và hoa úa phai, nắng lên đôi thì đêm tắt thở. Tin rằng ngày mai trong Chúa chẳng có chia lìa, chẳng có hợp tan. Sợ sắp không mất nhưng chỉ đổi thay, đã qua bao ngày tròn một kiếp này. Sợ sắp mai chết tin còn ngày mai, sợ sắp không mất nhưng chỉ đổi thay. Anh chị em thân mến, Thánh Phaolô nhắc nhở cho chúng ta biết rằng chúng ta là đền thờ của Thiên Chúa, và theo giáo lý Công giáo, thân xác con người sau cuộc đời trần thế dù có bị mục nát tiêu tan đi, nhưng đến ngày tận thế sẽ được sống lại. Vì thế Hội Thánh dạy chúng ta phải tôn trọng thân xác người chết, chôn táng hoặc hỏa thiêu cách kính cẩn theo phong tục, hoàn cảnh địa phương và thời đại. Một trong những cách thức nhằm bày tỏ lòng cung kính đối với những người đã qua đi là sắm cho các người tấm áo quan xứng đáng, được coi như ngôi nhà giúp các ngài yên giấc chờ ngày sống lại. Chúng ta cùng dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa là Thiên Chúa và là đấng cứu Chúa chúng con, Chúa đã truyền cho chúng con phải tôn trọng thân xác mình, vì sau khi được thanh tẩy trong nước rửa tội, toàn thể con người chúng con đã trở nên điện thờ của Chúa. Xin chung lành cho chiếc áo quan này, để thân xác tôi tớ Chúa là bà Anna được yên nghỉ trong đó, chờ ngày Chúa cho sống lại và về hương tôn nhang Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Mời cùng đoàn rửa trang cám vậy nhé. Hãy tiếp nhận con trong giây phút này, để cô đơn làm lòng của tôi cứa mất thời gian trên mê trời mây. Bàn tay Chúa đâu con đang tìm ngài, hãy trông lại chỉ một giây thôi. Rất thương con, mẹ đã cho con từng giấc ngủ say, mẹ đã nuôi con lớn khôn từng ngày. Ngàn nỗi khó khăn nào con có hay, thời gian thôi đưa con đã lớn khôn thành người. Vòng tay yêu thương của mẹ vẫn mãi bên con. Mẹ đã cho con niềm tin bước đi, mẹ đã cho con hạnh phúc hôm nay, mà giờ đây mẹ đã xa đi thật rồi. Mồ côi mẹ ơi, bây giờ con đã mồ côi. Lời dành vinh quang con biết rất chia cùng ai. Đừng đến con mơ
thấy bóng hình dáng mẹ. Con vẫn ước ao mẹ mãi bên con vẫn muốn nghe lời mẹ hát ru, để con sẽ không phải mồ ngày xưa ngây thơ con đâu hiểu được tình mẹ. Ngày xưa ngây thơ con đâu biết được mẹ rất thương con. Mẹ đã cho con từng giấc ngủ say, mẹ đã nuôi con. Lớn khôn nên người, chỉ mong nhìn thấy
nụ cười của ta. Dù cha xa xôi vẫn luôn là đấng sinh thành, dù mẹ làm sao vẫn luôn mang nặng đẻ đau, chỉ một giây thôi nhắm mắt quên cuộc đời, hãy nghĩ suy lại những việc làm của ta. Chỉ một giây thôi nhắm mắt quên tất cả, nghĩ tới cha mẹ vẫn đang đông đầy yêu thương. Chỉ một giây thôi nhắm mắt quên cuộc đời, hãy nghĩ suy lại ta tìm mẹ nơi đâu. Chỉ một giây thôi nghĩ đến cha một lần, dấu vết chân chị vẫn đang từng ngày mong ta. Chỉ một giây thôi nghĩ đến cha một lần, dấu vết chân chị vẫn đang từng ngày mong. Con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đền được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con, khôn lớn nên người ân tình sâu đậm mẹ cha. Cha như núi cao vời, nghĩa mẹ như nước biển khơi dạt dào. Nhớ những đêm lạnh giá cha ôm con, sưởi ấm trong lòng. Con ôm đau mẹ thương con, thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi, buồn ba thăm lại mẹ cha. Mẹ cha ơn cha nghĩa mẹ con đền được là bao. Bây giờ con đã về đây mà mẹ cha, nơi chính suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là nơi con luôn ghi nhớ trong lòng. Làm con chưa hiểu đi đâu, ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trọn đời. Thank you.
con thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi bôn ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ tin con vì con lại mẹ cha. Ơn cha nghĩa mẹ con đền được là bao. Bây giờ con đã về đây mà mẹ cha nơi chính suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là nơi con luôn ghi nhớ trong lòng, làm con chữ hiếu đi đầu. Ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trọn đời, làm con chữ hiếu đi đầu. Ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trọn đời. Sống lại cùng với người, còn những điều gì lỗi phạm thì xin Chúa hãy lượng tình tha thứ cho. Qua những lời kinh nguyện của chúng con hôm nay, trao rồi cho đáng hồi thánh đường nguyện xin Chúa ngôi thánh quái nghe lời con thiết tha. Đến Chúa trống trong gia đình, thương tiếc kẻ ra đi, cũng như đồng cảm nỗi buồn lòng của những người còn ở lại. Chúng tôi đến đây phân ưu và hiệp ý với gia đình dâng lời cầu nguyện. Xin Chúa quan phòng an bài mọi sự cho đẹp ý Ngài và ban ơn nhiều cho chúng ta. Chúng ta dở trang 86 nhé. Lạy Ngài muốn con làm chi? Lời Ngài là sức sống của con, lời Ngài là ánh sáng đời con, lời Ngài là chứa tràn hy vọng, là đường để con hàng soi bước, lời Ngài được chất ngất niềm vui, tròn vẹn ngàn tiếng hát đầy vơi, lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài vậy khi cái thân sẽ hư nát này trở nên bất diệt, khi cái thân sẽ chết này trở nên bất tử, thì sẽ hỏi tử thần đâu là nọc độc của ngươi. Tử thần có độc gặp thì tội lỗi, mà tội lỗi có mạnh cũng lại có lề đường. Nhưng tạ ơn Thiên Chúa vì người đã cho chúng ta chiến thắng nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng ta. Bởi vậy anh chị em thân mến, anh chị em hãy kiên quyết đừng nao núng và càng ngày càng tích cực tham gia vào công việc của Chúa, vì biết rằng ngày kết hợp với Chúa sự có nhọc của anh chị em sẽ không trở nên vô ích. Lúc cha chị em đi cha hãy đến với đất cũng như trên trời, xin cha cho chúng con hôm nay được học hàng ngày và
giờ tôi mở cửa đi sáng rồi. Chúng con tin Chúa đã cho trước khi tôi chết xin vì mầu nhiệm này với công tôi giới Chúa là bà Anna được sớm về an nghỉ trong Chúa muôn đời. Chúng ta cùng cầu nguyện. Chúng con đầy vì ơn Chúa nhân từ cho linh hồn Anna được lên chỗ nghỉ ngơi. Hằng xem nay mang tên Chúa trời sáng lên vui vẻ vô cùng. Amen. Lời Chúa là đứng hằng thương xót và tha thứ. Chúng con này xin Chúa đã cho linh hồn tôi tới Chúa là bà Anna mà hôm nay Chúa đã gọi ra khỏi về với Chúa được chóng về quê thật và được hưởng sự vui mừng đời đời vì đã trông cậy và tin tưởng Chúa khi còn sống. Chúng con đầy vì ơn Chúa nhân từ cho linh hồn Anna được lên chỗ nghỉ ngơi. Hằng xem đây mà được Chúa trời sáng lên vui vẻ vô cùng. Amen. Xin Chúa cầu nguyện. Chúng con đầy vì ơn Chúa nhân từ cho linh hồn Anna được lên chỗ nghỉ ngơi. Hằng xem đây mà được Chúa trời sáng lên vui vẻ vô cùng. Amen. Tạo nên bà Anna đã ban cho bà Anna ơn đức tin và muôn vàn ơn khác. Nay Chúa lại ban cho ơn chết lành trong hội thánh Chúa. Xin mẹ Maria hồn xác lên trời và chữ thánh hiển vinh cầu bầu mãnh liệt cho bà Anna trước cờ phán xét. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha tỷ nhân, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, tha ta nợ chúng con, như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con ra trước cám dỗ, nhưng cứ chúng con cho có sự giữ lại. Chúa ơi, đừng ngắm Đức Bà đi viếng và Thánh Chi Sa Vê ta, xin thay lọc lòng yêu người. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha đã sáng, nước Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con ra trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con ra khỏi sự dữ. Amen. Trang 110. Để vì danh Chúa nhân từ, xin cho linh hồn Anna được lên chỗ nghỉ ngơi. Vì Chúa đã giáng sinh trên đời, chẳng mang lửa thêm đâu đã băng. Xin cho linh hồn Anna được lên chỗ nghỉ ngơi. Vì Chúa đổi máu vai trên đầu, chịu đánh đòn tan nát tâm thân. Ở dưới bậc sao kêu lên Chúa, xin Chúa
Thiên Chúa mở cửa thiên đàng cho các linh hồn ấy vào. Xin cho các linh hồn ấy được sự sáng vô cùng. Kitô văn ngôn ơn lành cho bà Anna cùng cộng đoàn chúng con đây qua lời cầu nguyện của Đức Mẹ Maria và Thánh cả Giuse. Nguyện xin Chúa Giêsu Kitô Chúa chúng ta. Amen. Đức Mẹ phù hộ các giáo hữu và chúng con. Danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Mẹ ơi, con mất mẹ rồi. Mẹ ơi, con mất mẹ rồi. Con mất mẹ rồi. Mẹ ơi, mất mẹ là mất cả bầu trời. Mất mẹ là mất đi dòng sông. Mất mẹ là mất đi mùa xuân. Mất mẹ là mất đi hết. Trời là mất đi ngày mai, mất đi dòng sông là mất đi hy vọng, mất đi mùa xuân là mất đi niềm vui, con mất mẹ rồi là mất hết cuộc đời. Mẹ ơi, kể từ giờ đây con mất giờ đây con mất một nụ cười, kể từ giờ đây con trở thành mồ côi, cô đơn lắm mẹ ơi. Mẹ yêu ơi, giờ biệt ly chẳng nói được lời gì, giọt nước mắt tràn ướt cây bờ mi. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sống ngoan hiền, làm vẻ vang mẹ yêu. Mẹ ơi,
mất mẹ là mất cả bầu trời, mất mẹ là mất đi dòng sông, mất mẹ là mất đi mùa xuân, mất mẹ là mất đi hết. Mất đi bầu trời là mất đi ngày mai, mất đi dòng sông là mất đi hy vọng, mất đi mùa xuân là mất đi niềm vui, con mất mẹ rồi là mất hết cuộc đời. Mẹ ơi, kể từ giờ đây con mất mẹ thật rồi, kể từ giờ đây con mất một nụ cười, từ giờ đây con trở thành mồ côi, cô đơn lắm mẹ ơi. Mẹ yêu ơi, giờ biết ly chẳng nói được lời gì, giọt nước mắt tràn ướt cay bờ mi. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sống ngoan hiền làm vẻ vang mẹ yêu. Mẹ ơi, kể từ giờ đây con mất mẹ thật rồi, kể từ giờ đây con mất một nụ cười, kể từ giờ đây con trở thành mồ côi, cô đơn lắm mẹ ơi. Mẹ yêu ơi, giờ biết ly chẳng nói được lời gì, giọt nước mắt tràn ướt cay bờ mi. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sống ngoan hiền làm vẻ vang mẹ yêu. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sống ngoan hiền làm vẻ vang mẹ yêu. Giờ chào mẹ nhé, con hứa sống ngoan hiền làm vẻ vang mẹ yêu. Trong cuộc đời bao năm lênh đênh trên dòng đời, nào có biết đâu giờ đây ta trở về cát bụi hư vô, ta trở về cát bụi hư vô. Lạy Chúa nhân từ xin xót thương con nơi vực sâu. Vì tháng năm qua trần thế hao huyền, nhân chiếm con trong mê đắm phù hoa. Hôm nào ra đi vinh hiển đời, tâm tư an vui hay ngậm ngùi, tình yêu mến nhau ngày qua sẽ dư phần phúc lộc cho ta. Lạy Chúa nhân từ xin xót thương con nơi vực sâu. Vì tháng năm qua tình Chúa kêu mời mà hồn con như quên lãng từ lâu. Vinh hoa dương gian chút bụi mờ, một cơn gió thoáng mà thôi, tiên đưa người xuất phận đơn côi.
lạy Chúa nhân từ, lạy Chúa nhân từ, lạy Chúa nhân từ, xin xót thương, xin xót thương con nơi vực sâu. Vì tháng năm qua, vì tháng năm qua, mong ước tương lai đã làm con xa Thiên Chúa tình yêu. Lạy Chúa nhân từ, lạy Chúa nhân từ, lạy Chúa nhân từ, xin xót thương, xin xót thương con nơi vực sâu. Vì tháng năm qua, trần thế hao huyền nhận chiếm con trong mê đắm phù hoa. Trên đường mù tối vắng tênh, con biết Chúa yêu con, theo con khắp và nẻo đường. Con biết Chúa bên con, theo con lỡ con mồ côi. Con biết Chúa yêu con, xuống trần gian nhiều cay đắng. Con biết Chúa yêu con, một đời chờ con với Ngài. Chúa ơi, đừng bỏ con Chúa ơi, khi con lỡ dài xa Ngài. Đừng từ con Chúa ơi, khi con yêu đời hơn Chúa. Đừng mặc con lang thang, đam mê sống trong lối tôi. Đừng để con xa Ngài, vắng Ngài đời biết theo ai. Chúa ơi, con biết Chúa bên con, theo con khắp và nẻo đường. Con biết Chúa bên con, theo con lỡ con mồ côi. Con biết Chúa bên con, xuống trần gian nhiều cay đắng. Con biết Chúa yêu con, một đời chờ con với Ngài. Thank you.
những ngày say băng tê kỳ lạnh lùng còn hơn băng xa. Mẹ ơi, những ngày ngăn cách vơ vơ, những đêm ôm gói thân thơ, cõi lòng chua xót vô bờ. Mẹ ơi, những ngày con vắng xa mẹ, những lần nghẹn ngào nức nở, nhìn hình mẹ cho đỡ nhớ. Mẹ ơi, những ngày mưa gió lê tê, nhớ lời mẹ hát hôm xưa, khiến cho lòng con nao nề. Mẹ ơi, khi xa mẹ, tuổi thơ như mất đi, tình yêu thương chan hoa, tình êm như suối mơ, tình cao như phù chú, tình sâu như biển cả, nói sao cho vừa mối tình của mẹ. Mẹ ơi, những lời con viết cho mẹ, xấu lạ của tình bé nhỏ, mà đầy tình thương nói nhớ. Mẹ ơi, ước gì dòng tố qua đi, những ngày thôi khóc phân đi, ta cùng hộp chung mái nhà. Đi khắp thế gian không ai sánh bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm khăn gầy cha che chở đời con. Ai còn mẹ, xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe. Mẹ ơi, những ngày con vắng xa mẹ, những ngày say băng tê kỳ lạnh lùng còn hơn băng xa. Mẹ ơi, những ngày ngăn cách vơ vơ, những đêm ôm gói thân thơ, cõi lòng chua xót vô bờ. Mẹ ơi, những ngày con vắng xa mẹ, những lần nghẹn ngào nức nở, nhìn hình mẹ cho đỡ nhớ. Mẹ ơi, những ngày mưa gió lê tê, nhớ lời mẹ hát hôm xưa, khiến cho lòng còn nao. Chúng tôi đến nhập ý với gia đình dâng lời kinh nguyện Thiên Sưng và Anna, và khi Chúa ban bình an cho mọi người trong phong kiến ra dở sách trang 87 rồi. Ở đâu con đang tìm Ngài, hãy trông lại chỉ một đây thôi, hãy một câu thôi. Chúa đã dựng từng nên đất trời, tình Ngài một chút đủ vui một đời. Khi còn sống đã nhận biết mầu nhiệm xác loài người, ngày sau sống lại đáng được lãnh nhận hạnh phúc đời đời, nhờ Đức Kitô Chúa chúng con.
lạy Chúa. Chúa đã dùng màu nhiệm thánh giá làm cho chúng con thêm vững mạnh, và đã ghi dấu ấn màu nhiệm phục sinh của con Chúa trên chúng con. Xin Chúa đại lượng cho tôi tới Chúa là lạy Chúa. Xin Chúa mở lòng nhân hậu đoái nghe lời chúng con khẩn nguyện, để một khi chúng con được phấn khởi bởi tin vào con Chúa đã từ cõi chết sống lại, thì xin cho đức tin của chúng con được vững mạnh khi tin vào sự sống lại mà Chúa sẽ ban cho tôi tớ Chúa là bà Anna, nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Lạy Cha nhân từ và thiên Chúa đã ngồi, Chúa đã yêu thương chúng con từ mọi đời đời, và đã yêu thân tâm từ chết cho thành ra trong nhà sống hy hoàng. Xin Chúa nói nhìn ta tôi tớ Chúa đang học trong con thương. Xin Chúa nên chúng mình thật và sức mạnh nâng đỡ, để đưa chúng con từ tôi khóc thanh thương trời, để chúng đừng ngang mà ráng ngang chân thông ngang Chúa. Mà vì con Chúa đỡ đứng con đã lấy cái chết của mình mà hy diệt sự chết của chúng con, và khi sống lại đã tái lập sự sống chúng. Chúng con lại xin Chúa ban cho chúng con hy vọng cõi đời này, được làm thù với anh chị em chúng con trong bộ cao lớp, nhờ Đức Kitô chúng con. Để sau rừng rừng mà đôi mắt đưa hồng tâm đêm này con đau lớn đau một đường, từ đằng sau tiếng khóc con còn bằng ngăn với tháng năm khổ hoài đớn đau. Người này là con trai duy nhất, và mẹ hắn ta lại là một bà quá. Có một đám đông trong thành cùng đi với bà. Trông thấy bà, Chúa chặn lòng thương và nói: bà đừng khóc nữa. Rồi người lại gần, sờ vào quay tài. Các người kia dừng lại. Đức Giê-xu nói: này người thanh niên, tôi bảo anh, hãy trỗi dậy. Người chết liền ngồi lên và bắt đầu nói. Đức Giê-xu trao anh ta cho bà. Mọi người đều kinh sợ và tôn vinh Thiên Chúa rằng một vị ngôn sứ vĩ đại đã xuất hiện giữa chúng ta, và Thiên Chúa đã viếng thăm dân người. Lời này về Đức Giê-xu được loan truyền khắp cả miền Giu-đê và vùng lân cận. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Lạy Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh Cha cả sáng, nước Cha chịu đến, khi Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa chưa cám dỗ, nhưng chớ chúng con cho khỏi sự dữ. Thank you.
ơn sinh thành như biển sâu núi cao ngàn năm. Tạc thành chữ hiếu muôn đời ghi khắc trong lòng con. Trải bao đắng cay chiêu chắn cho đời con ngọt ngào. Vùi thân nắng mưa mong muốn nhìn con bước lên cao. Cha luôn âm thầm nhìn lòng khâu phúc giây nào. Tình nặng hơn núi bao bọc con giữa muôn trùng khơi. Mẹ là tiếng ru nuôi dưỡng con từ khi chào đời. Dạy con chữ nhân con đánh vần cho đến nên. Đền đáp công ơn khi cuộc đời được ơn phước là lúc có cha có mẹ là trời cao dành đủ ơn cho đời con. Ơn sinh thành và ơn dưỡng nuôi ơn nào cũng cao vời vời phận làm con bao giờ đền đáp cho tròn. Cho.
cuộc đời được ơn phước. Là lúc có cha có mẹ là trời cao dành ưu ái cho đời con. Ơn sinh thành và ơn dưỡng nuôi, ơn nào cũng cao vời vời phận làm con, bao giờ đền đáp cho tròn. Ơn sinh thành và ơn dưỡng nuôi, ơn nào cũng cao vời vời phận làm con, bao giờ đền đáp cho tròn. Ơn sinh thành và ơn dưỡng nuôi, ơn nào cũng cao vời vời phận làm con, bao giờ đền đáp cho tròn. Ơn sinh thành và ơn dưỡng nuôi, ơn nào cũng cao vời vời. Cho liên thịnh của tôi vòng kiếm bao linh hồn cao thân, niềm thành tín dâng mẹ nhân ái, nguyện mẹ thương nghe đòn con cái thiết tha vàng này. Từ vực sâu tiếng phong than còn vọng ân với tháng năm u hoài đớn đau. Mẹ mẹ ơi hãy đói thương lòng từ bi, hãy chiếu soi hết mọi linh hồn. Ngày tháng trôi vào quên lãng, nào biết trong đông người nhớ thương. Lệ sầu rưng rưng mở đôi mắt, lửa hồng báo đêm ngày nung nấu đớn đau khôn lường. Từ vực sâu tiếng công than còn vọng ngân với tháng năm u hoài đớn đau. Chiếu soi hết mọi linh hồn con âu sầu, xin vì công nghiệp được nữ đồng trinh mà Chúa đưa tay dập tắt lửa hồng đớn đau vô cùng đớn đau. Xin cầu mọi sự giữ và dẫn đưa chúng ta tới sự sống muôn đời. Amen. Đức Mẹ phù hộ các giáo hữu, nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Thank you.
con về. Hôm nay Chúa gọi con về Chúa viện Thiên Chúa. Hồn con băn khoăn bao nỗi Chúa ơi. Con vững lòng tin cậy, con luôn vững lòng tin cậy tình yêu Thiên Chúa. Hồn con hân hoan vâng ý Chúa ngày. Bao người thân đang vây quanh con tiếc thương, u sầu khóc khoe mắt ướt đẫm héo hon. Nay Chúa gọi con về, hôm nay Chúa gọi con về Chúa viện Thiên Chúa. Hồn con băn khoăn bao nỗi Chúa ơi. Con vững lòng tin cậy, con luôn vững lòng tin cậy tình yêu Thiên Chúa. Hồn con hân hoan vâng ý Chúa ngày. Giang chân trôi đi mau Chúa ơi. Nhưng lời Chúa vẫn mãi mãi vững chẳng phai. Nay Chúa gọi con về, hôm nay Chúa gọi con về Chúa viện Thiên Chúa. Hồn con băn khoăn bao nỗi Chúa ơi. Con vững lòng tin cậy, con luôn vững lòng tin cậy tình yêu Thiên Chúa. Hồn con hân hoan vâng ý Chúa ngày. Tình mẹ cha cao cả bao la, cao
cao như Thái Sơn, rộng như biển cả. Ân tình mẹ cha này chưa bao giờ quên, vì lo cho con một nắng hai sương, ngày đêm tân toan chẳng quản sâu vương. Bao nhiêu tai ương vì đoàn con thơ, để hôm nay đây ngục hình đơn đau. Con xin dâng ngài trọn xác hồn con, báo đáp ân tình trọn nghĩa hiếu chung. Lệ dâng hôm nay nguyện cầu xin Chúa, thứ tha lỗi lầm cha mẹ của con. Vì con mà tháng năm dài, ngày và đêm lo lắng khôn nguôi, cơm không có ăn, nhà không nơi ở, đêm dài thao thức lệ thấm hai bờ mi. Để hôm nay đây nặng gánh oan khiên, chờ mong nơi con chẳng phút nào yên. Bao nhiêu đau thương ngục hình có hay, ngày đêm trong mong thoát khỏi chốn này. Con xin dâng ngài trọn xác hồn con, báo đáp ân tình trọn nghĩa hiếu chung. Lệ dâng hôm nay nguyện cầu xin Chúa, thứ tha lỗi lầm cha mẹ của con. Biết đáp đền tình mẹ cha cao cả bao la, cao như Thái Sơn, rộng như biển cả. Ân tình mẹ cha này chưa bao giờ quên, vì lo cho con một nắng hai sương, ngày đêm tân toan chẳng quản sâu vương. Bao nhiêu tai ương vì đoàn con thơ, để hôm nay đây ngục hình đơn đau. Xin dâng ngài trọn xác hồn con, báo đáp ân tình trọn nghĩa hiếu chung. Lệ dâng hôm nay nguyện cầu xin Chúa, thứ tha lỗi lầm cha mẹ của con. Vì con mà tháng năm dài, ngày và đêm lo lắng khôn nguôi, cơm không có ăn, nhà không nơi ở, đêm dài thao thức lệ thấm hai bờ mi. Để hôm nay đây nặng gánh oan khiên, chờ mong nơi con chẳng phút nào yên. Bao nhiêu đau thương ngục hình có hay, ngày đêm trong mong thoát khỏi chốn này. Con xin dâng ngài trọn xác hồn con, báo đáp ân tình trọn nghĩa hiếu chung. Lệ dâng hôm nay nguyện cầu xin Chúa, thứ tha lỗi lầm cha mẹ của con. Oh,
xây dựng. Và cũng dẫn đến đến ngày để cầu nguyện cho bà Anna, cũng như cầu nguyện cho mọi người chúng ta trong cuộc sống qua cái chết của bà, lần mời gọi mọi người chúng ta hãy tin vào Chúa, hãy sống với Chúa để chúng ta thực sự có được niềm vui và được sự sống vĩnh cửu trong cuộc đời của chúng ta, không chỉ đời này mà cả đời sau nữa. Trong điều đó chúng ta dâng lên để cầu nguyện cho bà Anna và cầu nguyện cho tất cả. Chúa nhận nhận tội lỗi của chúng ta để xin thánh cơ thể cầu nhận thêm. Ban ơn cứu độ cho những người còn sống cũng như đã qua đời.
còn toàn đàn. Lạy Thiên Chúa toàn năng, chúng con khẩn khoản Ngài xin Chúa. Lạy Thiên Chúa toàn năng, chúng con khẩn khoản Ngài xin Chúa. Lạy Thiên Chúa toàn năng, chúng con khẩn khoản Ngài xin Chúa. Xin cho bà Anna đã của Chúa nhận thánh Chúa Kitô là bánh bao sự sống đời đời, được sống lại trong ngày sau này. Chúng ta cùng cầu xin thank you.
Chúa chúng con. Amen.
trong nước
ra đi, xin chúc tôi may mắn anh em, xin để lại anh em đôi lời yêu thương nhau mãi mãi anh em. Choàng vào vòng hoa tươi, đã khoác vào chiếc áo tân hôn. Đây là giờ tôi đến với người, mang theo chỉ có mỗi con tim. Tôi đã nhận được từ nơi Chúa bình an niềm vui với. Ra đi lần cuối không bao giờ trở lại, hẹn nhau trong nước trời.
chân mẹ ngược xuôi. Dòng đời trôi những vui buồn đầy vơi, mẹ nuôi con quên nỗi đoạn trường, chỉ mong con mau lớn nên người. Tâm lòng mẹ ôi bát ngát biển khơi. Phật làm con biết lấy gì đền ơn, lòng nguyện xin Chúa nhân từ dù thương, rộng ban cho vinh phúc thiên đường. Mẹ con luôn khao khát đêm trường, tháng ngày đời mong phút về trời cao. Chẳng còn nữa tiếng gọi mẹ ơi, đâu còn nghe tiếng mẹ ru. Đưa bước con vào đời, từng tiếng mẹ nhẹ ru. Chào tuôn con nguyện xin Chúa dù thương, soi lối đưa mẹ về thiên đường hạnh phúc miên trường. Chẳng còn nữa tiếng gọi mẹ ơi, đâu còn nghe tiếng mẹ ru. Đưa bước con vào đời, từng tiếng mẹ nhẹ ru. Từng lời kinh theo suối lệ trao tuôn, con nguyện xin Chúa dù thương, soi lối đưa mẹ về thiên đường hạnh phúc. Cuộc sống này bao nhiêu lần đưa tiến